Chip, bộ não thúc đẩy cuộc sống số hiện đại của con người. Trên kích thước nano, chip chứa vô số mạch tích hợp phức tạp đan xen, được ví như các tế bào thần kinh. Hệ thống tính toán to lớn và phức tạp này được tạo thành từ các bóng bán dẫn. Trên một diện tích nhỏ như hạt cát, tổng số lượng bóng bán dẫn có thể lên đến hàng chục tỷ. Làm thế nào để khắc lên một hạt cát hàng tỷ tòa nhà điện tử? Câu trả lời là, ngoài bàn tay của Chúa, con người còn phát minh ra một công cụ đặc biệt, máy quang khắc. Hiện nay, trên toàn thế giới, chỉ có một công ty có thể sản xuất máy quang khắc EMUV dùng trong công nghệ dưới 7 nanomet, đó chính là công ty ASML của Hà Lan. Một năm trước, lệnh cấm vận công nghệ của Mỹ đối với Huawei đã khiến công ty Hà Lan này trở thành tâm điểm chú ý của công chúng. Tuy nhiên, cách đây hơn 30 năm, ASML chỉ là một nhà máy nhỏ, không ai biết đến. Từ khi thành lập vào năm 1984, họ đã mất 10 năm để khó khăn bước chân vào ngành công nghiệp quang khắc. Sau đó, mất thêm 10 năm để đứng vững và đánh bại các đối thủ mạnh mẽ. Cuối cùng, họ mất thêm 10 năm nữa để từng bước leo lên ngai vàng Silicon. Ngày nay, trong lĩnh vực quang khắc, họ đã đứng trên đỉnh cao, vượt qua mọi đối thủ. Vậy làm thế nào mà tất cả những điều này xảy ra? Quay ngược thời gian về thập niên năm 1950, trong bối cảnh chiến tranh lạnh, Mỹ và Liên Xô tiến hành cuộc chạy đua vũ trang điên cuồng. Bản chất của sức mạnh quân sự chính là sự so tài về công nghệ. Bộ Quốc phòng Mỹ đã không tiếc tiền, đầu tư một lượng lớn kinh phí để phát triển các công nghệ mới. Trong số đó, công nghệ vi điện tử là một lĩnh vực quan trọng. Ngân sách hào phóng của Lầu Năm Góc đã thúc đẩy các công ty lao vào nghiên cứu và phát triển công nghệ. Cuối cùng, vào năm 1958, kỹ sư Gác Kinby của Texas Instruments đã phát minh ra mạch tích hợp đầu tiên. Là người họ hàng nghèo của Mỹ, các quốc gia châu Âu nhìn thấy người anh em xa này lại sáng chế ra một thứ mới mẻ, liền nhanh chóng cử đại diện sang học hỏi, trong số đó có các kỹ sư của Philips. Dưới đây là phần giới thiệu ngắn gọn về công ty Philips. Năm 1891, Philips được thành lập tại Hà Lan, chuyên sản xuất các sản phẩm trong lĩnh vực chiếu sáng, thiết bị gia dụng và hệ thống y tế. Đến những năm 1950, Philips đã trở thành một doanh nghiệp công nghệ đa quốc gia, với hàng chục nghìn nhân viên và các công ty con trái khắp toàn cầu. Các kỹ sư của Philips mang một con chip nhỏ từ Mỹ về nghiên cứu. Sau khi nghiên cứu kỹ, họ nhận xét, chỉ thế này thôi à, chúng ta cũng làm được. Vì vậy, bộ phận bán dẫn và vật liệu của Philips quyết định bắt tay vào sản xuất chip. Ban đầu, họ mua thiết bị quang khắc từ các công ty Mỹ. Tuy nhiên, sau một thời gian sử dụng, họ nhận thấy thiết bị của Mỹ không đủ chính xác. Người Mỹ giỏi phát minh ra những thứ từ con số 0 đến 1, nhưng thường làm việc hơi sơ sài, không giỏi tinh chỉnh và phát triển từ 1 lên 100. Đây cũng là lý do sau này họ bị các công ty Nhật Bản vượt mặt. Là một công ty lớn, Philips có thói quen tự sản xuất hầu hết mọi thứ trong nội bộ. Chẳng hạn, trước khi sản xuất bóng đèn, họ sẽ sản xuất thiết bị để làm bóng đèn. Trước đó nữa, họ thậm chí sản xuất cả thiết bị để chế tạo máy móc làm bóng đèn. Nếu có đủ thời gian, họ có thể bắt đầu từ chiếc diều của bàn cổ khi khai thiên lập địa. Vì vậy, với máy quang khắc để sản xuất chip, họ cũng quyết định tự nghiên cứu và phát triển. Dự án này được giao cho phòng thí nghiệm vật lý Philips, trực thuộc Bộ Khoa học và Công nghiệp của Philips. Tuy nhiên, khi dự án nghiên cứu phát triển tiến hành, người đứng đầu Bộ Khoa học và Công nghiệp nhận ra lần này mọi thứ không hề đơn giản như trước. Trước đây, để phát triển một chiếc bóng đèn đầy màu sắc hay một chiếc máy cạo râu chống nước, các kỹ sư thiên tài của Philips chỉ cần một ý tưởng lấy lên là có thể hoàn thành. Nhưng dự án máy quang khắc lần này vô cùng phức tạp, là một công trình kỹ thuật cao cấp, đòi hỏi lượng lớn các kỹ sư xuất sắc làm việc ngày đêm để nghiên cứu, đồng thời cần đầu tư một khoản tiền khổng lồ. Điều này đòi hỏi sự hỗ trợ toàn diện ở cấp chiến lược, từ toàn bộ công ty, một mình bộ phận của họ không thể hoàn thành nhiệm vụ nặng nề này. Vì vậy, người đứng đầu Bộ Khoa học và Công nghiệp đã tìm đến CEO của Philips lúc bấy giờ, ông Whittaker, để xin cấp một khoản kinh phí cho dự án. Khi CEO của Philips nghe thấy cần đầu tư một khoản tiền lớn, ông liền hỏi, các anh dự tính mỗi năm có thể bán được bao nhiêu chiếc máy quang khắc này? Người phụ trách bộ phận trả lời, không chắc chắn, có lẽ khoảng hơn chục chiếc, nếu bán tốt thì có thể vài chục chiếc. Nghe vậy, CEO của Philips hít một hơi thật sâu, thốt lên, chúng ta bán bóng đèn, mỗi năm bán được hàng trăm triệu cái, đủ để nối thành một dải đèn chạy quanh trái đất. Còn các anh lại nói rằng, cái máy này mỗi năm bán được vài chục chiếc, mà chi phí nghiên cứu ban đầu còn cao như vậy, định kể chuyện đam mê với tôi à? CEO của Philips yêu cầu bộ phận này nhanh chóng cắt bỏ tất cả những dự án không kiếm ra tiền. Các bạn nghĩ sao? Liệu CEO của Philips lúc đó làm vậy có đúng không? Từ góc nhìn hiện tại, có thể chúng ta nghĩ rằng vị CEO đó thật ngu ngốc và thiếu tầm nhìn, nhưng trên thực tế, ngay cả xét từ góc độ kinh doanh ngày nay, quyết định của ông ấy lúc đó là hợp lý, bởi lẽ máy quang khắc thực sự không phải là một ngành kinh doanh tốt. Trước hết, chi phí nghiên cứu ban đầu của dự án này có thể coi là con số trên trời. Thực tế đã chứng minh rằng, nếu không nhờ Philips là một tập đoàn lớn với nguồn lực mạnh mẽ, dự án máy quang khắc này có thể đã khiến cả công ty phá sản.
Thứ hai, họ đã khởi đầu muộn hơn vài năm. Vào thời điểm đó, các công ty sản xuất máy quang khắc của Mỹ đã bắt đầu thương mại hóa trên quy mô lớn. Sau này, ASML phải mất tới 10 năm mới bước chân được vào thị trường máy quang khắc. Và đây là một thị trường mà người thắng sẽ ăn cả, không có chỗ cho kẻ đứng thứ hai hoặc thứ ba. Cuối cùng, vì chịu ảnh hưởng của định luật Mu, công nghệ quang khắc cần phải liên tục đổi mới để luôn giữ vị trí dẫn đầu. Chỉ cần lỡ một bước, toàn bộ nỗ lực có thể sụp đổ. Những ví dụ đau thương như GCA, tập đoàn quang khắc khổng lồ của Mỹ, hay Nikon, ông lớn của Nhật Bản, là minh chứng rõ ràng nhất. Mỗi lần đổi mới công nghệ cũng đòi hỏi một khoản đầu tư khổng lồ, ngay cả khi ASML đã trở thành gã khổng lồ trong ngành, họ vẫn cần sự hỗ trợ tài chính từ những công ty như Intel, TSMC và Samsung khi nghiên cứu máy quang khắc EMUV. Ngày nay, nếu đứng từ góc nhìn của ASML, người chiến thắng duy nhất, có thể thấy việc bán một chiếc máy quang khắc với giá 12 tỷ đô la Mỹ là quá hời, nhưng nếu đặt mình vào vị trí của các công ty thất bại, bạn sẽ nhận ra lĩnh vực này khắc nghiệt đến mức nào. Dù lợi nhuận lớn thật, nhưng rủi ro cũng vô cùng cao. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại, có những ngành công nghiệp không chỉ đơn thuần là chuyện lời hay lỗ, chúng còn mang ý nghĩa quan trọng hơn nhiều. Vào thời điểm đó, ngành công nghiệp thông tin chỉ vừa bắt đầu và CEO của Philips khi ấy chưa thể nhìn thấy viễn cảnh xa đến vậy. Cuối cùng, CEO của Philips đưa ra hai lựa chọn cho Bộ Khoa học và Công nghiệp, hoặc là dừng dự án nghiên cứu này, hoặc tìm một công ty khác sẵn sàng tiếp nhận nó. Bộ Khoa học và Công nghiệp đã chọn phương án thứ hai. Họ bắt đầu tìm đến một số công ty Mỹ, nhưng các công ty này tỏ ra không mấy hứng thú. Họ cho rằng chiếc máy quang khắc của Philips chẳng khác nào một nhà vệ sinh được xây bằng gạch vàng. Điều này không phải là sự xúc phạm, mà chỉ muốn nói rằng dù công nghệ của họ khá tiên tiến, nhưng chi phí lại quá cao. Lúc này, một công ty khác có tên Advanced Semiconductor Materials, viết tắt là ASM, đang tìm kiếm cơ hội hợp tác với Philips. Nghe cái tên này, có vẻ nhân vật chính sắp xuất hiện. CEO của ASM, Arthur Dempsey, là một người luôn cháy bỏng với ước mơ. Năm đó, ông từ Mỹ trở về Hà Lan, trong tay cầm một con chip và 500 đô la tiền vốn, lao mình vào làn sóng khởi nghiệp. Dempsey đã kinh doanh nhiều lĩnh vực liên quan đến bán dẫn, nhưng chủ yếu là những công nghệ có hàm lượng kỹ thuật thấp. Tuy nhiên, trong lòng ông luôn khao khát tham gia vào lĩnh vực máy quang khắc. Vì vậy, ông đã đầy ý đến Philips. Dempsey viết rất nhiều lá thư gửi đến các lãnh đạo cấp cao của Philips, bày tỏ mong muốn hợp tác, nhưng các lãnh đạo của Philips không hề quan tâm, vì họ cho rằng công ty của ông quá nhỏ, không đáng để hợp tác. Tức giận, Dempsey đã viết một bài báo trên báo chí, chỉ trích Philips. Ông nói rằng các công ty lớn của Mỹ luôn sẵn sàng hợp tác với những công ty nhỏ, vậy mà các công ty lớn của Hà Lan lại kiêu ngạo đến mức này, không nhận ra mình đã bị bỏ lại phía sau bao xa, mà vẫn tự tin đến kỳ lạ như vậy. Bài viết này đã thu hút sự chú ý của người đứng đầu Bộ Khoa học và Công nghiệp của Philips. Họ cảm thấy Dempsey là một người thú vị, nên đã điều tra về công ty ASM của ông. Kết quả cho thấy ASM đang phát triển rất nhanh và thực sự có tiềm năng. Nhận thấy đây là một đối tác hoàn hảo, Philips đã quyết định hợp tác với Dempsey và ASM. Vào lúc 3 giờ chiều ngày 8 tháng 9 năm 1983, Bộ Khoa học và Công nghiệp của Philips cùng công ty ASM chính thức công bố thành lập một công ty liên doanh, chịu trách nhiệm sản xuất thiết bị quang khắc tiên tiến hàng đầu thị trường. Công ty mới này được đặt tên là ASML. Cả hai công ty cùng góp vốn, mỗi bên 2,1 triệu đô la Mỹ, tương đương 50% cổ phần. Tuy nhiên, do Philips đã có sẵn một số máy quang khắc và linh kiện tồn kho từ các dự án trước, nên số tài sản này được định giá khoảng 1,8 triệu đô la Mỹ. Vì vậy, Philips thực tế chỉ cần bỏ ra 300.000 đô la Mỹ tiền mặt. Đồng thời, hàng chục kỹ sư từ phòng thí nghiệm của Philips được chuyển sang làm việc cho công ty liên danh mới. Ban đầu, các kỹ sư này đều tỏ ra không hài lòng vì họ cảm thấy mình bị công ty mẹ bỏ rơi. Họ thậm chí yêu cầu ký một thỏa thuận, đảm bảo rằng nếu công ty mới phá sản, họ sẽ được trở lại làm việc tại Philips. Do thiếu kinh phí, công ty liên danh không đủ tiền để thuê văn phòng, Philips đã hào phóng cho họ sử dụng một số căn nhà gỗ nhỏ gần trụ sở chính, làm văn phòng miễn phí. Giai đoạn đầu, các kỹ sư của ASML đã nghiên cứu và phát triển những chiếc máy quang khắc tiên tiến nhất trong những căn nhà gỗ này. Tuy nhiên, những căn nhà gỗ này không hoàn toàn bất tiện, chúng có một lợi thế lớn, việc vứt rác rất dễ dàng vì nằm ngay cạnh một bãi rác. Sau khi công ty liên doanh được thành lập, họ đã thuê một CEO mới, ông Gerrit Smith. Ông Smith tốt nghiệp ngành kỹ thuật hàng không và từng nhận học bổng của NASA để sang Mỹ học tập. Sau khi tốt nghiệp, ông trở về Hà Lan và làm việc một thời gian tại chi nhánh của Philips ở Ý. Mặc dù là tiến sĩ vật lý, nhưng Smith lại yêu thích quản lý kinh doanh hơn là nghiên cứu khoa học. Điều này rất phù hợp với ASML, nơi vốn mang đậm văn hóa kỹ sư. Trước đây, tại phòng thí nghiệm vật lý của Philips, các kỹ sư chỉ chăm chú vào nghiên cứu mà không quan tâm đến thị trường.
Sự xuất hiện của Smith đã giúp ASML vận hành như một công ty kinh doanh độc lập thực sự. Ông hiểu rằng chỉ khi kết hợp chặt chẽ giữa nghiên cứu và kinh doanh, họ mới có thể cạnh tranh trong thị trường máy quang khắc khốc liệt này. Công việc đầu tiên của công ty liên danh là tuyển dụng nhân tài, là một ông lớn trong ngành. Philip có mối quan hệ sâu rộng với mọi trường đại học ở Hà Lan. Gần như tất cả các giáo sư ngành khoa học và kỹ thuật ở Hà Lan đều có liên hệ với Philip. Mỗi khi phát hiện ra một sinh viên tài năng xuất chúng, Philip luôn tìm mọi cách để chiêu mộ họ. Có thể nói, anh hùng khắp Hà Lan đều quy về Philip. Tuy nhiên, vì ASML là công ty liên danh độc lập, về nguyên tắc không được sử dụng danh nghĩa của Philip để tuyển dụng, nhưng CEO Smith không quan tâm đến nguyên tắc này, ông vẫn đăng quảng cáo tuyển dụng dưới danh nghĩa Philip trên báo chí, vì chỉ như vậy mới thu hút được những kỹ sư tài năng nhất, nếu không, một công ty nhỏ như ASML sẽ khó mà thuyết phục các chuyên gia hàng đầu gia nhập. Sau khi tuyển dụng được những nhân tài, Smith giải thích rằng công ty không hề lừa họ, bởi vì ASML thực sự làm việc trong khu công nghiệp của Philip, chỉ có điều văn phòng hơi xuống cấp một chút mà thôi. Khi đội ngũ đã được xây dựng xong, Smith định hình văn hóa doanh nghiệp cho công ty bằng một tuyên bố mạnh mẽ, chúng ta không giống Philip. Bởi vì từng làm việc ở Philip vài năm, Smith hiểu rõ sự cồng kềnh, quan liêu và kém hiệu quả trong hệ thống của tập đoàn lớn này. Giống như mọi ông lớn khác, Philip mắc phải căn bệnh chung của các tập đoàn lớn. Ông tin rằng nếu ASML cũng vận hành theo cách như vậy, chắc chắn sẽ thất bại. Mục tiêu của họ rất rõ ràng, đánh bại Philip. Trước khi có thể đánh bại gã khổng lồ, ASML phải tìm cách sống sót trước đạn. Điều này với một công ty mới thành lập như ASML không hề dễ dàng, bởi vào thời điểm đó, các công ty sản xuất máy quang khắc của Mỹ đã chiếm lĩnh thị trường. Để vượt qua được tình thế này, họ buộc phải xuất kỳ bất ý, tìm ra lối đi khác biệt. Cụ thể, làm thế nào để đạt được điều đó? Đây chính là lúc tài năng chiến lược của CEO được thử thách. Năm 1984, tại triển lãm bán dẫn miền Tây nước Mỹ, CEO Garrett Smith nhận thấy một nhóm người đã bắt đầu thảo luận về việc chế tạo thế hệ chip tiếp theo. Nhiều người dự đoán rằng trong vòng 2 năm tới, quy trình sản xuất chip sẽ thu nhỏ xuống dưới một micron, tức là từ mạch tích hợp quy mô lớn sẽ chuyển sang mạch tích hợp siêu lớn. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, chưa có công ty nào phát triển được thiết bị quang khắc cần thiết để sản xuất thế hệ chip mới này. Quy luật này trong ngành chip giờ đây đã trở nên quen thuộc với tất cả chúng ta, đó chính là định luật Moore. Định luật này được đưa ra bởi Gordon Moore, đồng sáng lập Intel. Ông cho rằng số lượng bóng bán dẫn được tích hợp trên một con chip sẽ tăng gấp đôi sau mỗi 18 tháng. Định luật Moore được xem là lời tiên tri tự hiện thực hóa lớn nhất trong ngành chip. Vậy tự hiện thực hóa nghĩa là gì? Chính vì mọi người đều nỗ lực hướng tới mục tiêu này, nên dự đoán đó mới trở thành sự thật. Tuy nhiên, khi công nghệ chip tiến đến mức 22 nanomet, định luật Moore ngày càng khó duy trì. Đây cũng là lý do tại sao những năm gần đây, Intel từ một ông lớn sản xuất chip, lại bị chế giễu là hãng bóp kem đánh răng, ám chỉ việc tiến độ cải tiến rất chậm. Quay lại câu chuyện của ASML, CEO Garrett Smith sau khi quan sát tình hình thị trường, nhanh chóng nhận ra rằng đây chính là cơ hội duy nhất của họ. Ông kết luận rằng, chúng ta phải ngay lập tức dừng lại việc phát triển thế hệ máy quang khắc hiện tại và nhảy thẳng lên thế hệ tiếp theo. Lý do rất rõ ràng, ASML đã chậm một thế hệ, nếu tiếp tục tụt lại thêm một thế hệ nữa, họ sẽ mãi mãi bị bỏ xa và không bao giờ có cơ hội bắt kịp. Trong ngành công nghiệp quang khắc, chiến lược kinh doanh được gói gọn trong 3 chữ: nhanh, chuẩn, quyết. Nhanh, sản xuất thiết bị với tốc độ nhanh nhất, chuẩn, tạo ra sản phẩm có độ chính xác cao nhất, quyết, sau đó tận dụng lợi thế để kiếm tiền thật nhanh. Chỉ cần làm được những điều này, máy quang khắc sẽ trở thành một cỗ máy in tiền hợp pháp. Không, nó thậm chí còn in tiền nhanh hơn cả máy in tiền. Nhưng trước khi in ra tiền, bạn phải đổ tiền vào trước đã. Cụ thể, phải đổ bao nhiêu tiền? CEO Smith tính toán sơ bộ và đưa ra con số khoảng 100 triệu đô la Mỹ. Khi nhìn thấy con số này, ngay cả bản thân ông cũng hoảng hốt, vì ông biết mình không thể nào lấy được số tiền lớn như vậy từ hai công ty mẹ Philip và ASM. Tuy nhiên, ông vẫn quyết định liều mình đi xin tiền, vì sợ rằng khi các lãnh đạo cấp cao của Philip và ASM nghe đến con số này sẽ bùng nổ tại chỗ, nên ngay sau khi nói ra số tiền 100 triệu đô la Mỹ, ông nhanh chóng bổ sung thêm, đây chỉ là ước tính sơ bộ thôi, tôi chưa tính toán cụ thể, có thể ít hơn, có lẽ chỉ 50 triệu đô la Mỹ, nếu tiết kiệm hơn, có khi 30 triệu đô la Mỹ cũng đủ. Ban giám đốc vừa nghe vừa lắc đầu, cảm thấy con số này quá hoang đường. Smith bắt đầu đưa ra lý lẽ và phân tích thực tế, nhấn mạnh rằng ngành công nghiệp máy quang khắc là một thị trường mà kẻ thắng chiếm trọn. Ông giải thích, hoặc là đứng đâu, hoặc chẳng kiếm được gì, hạng 2, hạng 3 cũng không có lợi nhuận, còn hạng 4, hạng 5 chỉ chờ phá sản. Trong bối cảnh này, chỉ những chiến lược táo bạo, đổi mới nhất và dám mạo hiểm nhất mới có cơ hội giành chiến thắng. Thực tế sau này đã chứng minh, tầm nhìn của Smith cực kỳ chính xác. Ngày nay, ASML là ông lớn duy nhất còn lại trong lĩnh vực quang khắc, các đối thủ khác đã rút lui hoàn toàn. Sau một loạt phân tích, Smith đưa ra tối hậu thư, hoặc là đầu tư, hoặc đóng cửa ASML ngay bây giờ, cái nhà kho tồi tàn đó, có thể dùng để chứa rác thì hơn. Cuối cùng, ban giám đốc đành phải thỏa hiệp, nhưng họ tuyên bố, chúng tôi có thể tăng vốn, nhưng không phải 100 triệu đô la Mỹ, mà chỉ là 3 triệu đô la Mỹ, không hơn một xu.
Từ kỳ vọng 100 triệu đô la Mỹ mà chỉ nhận được 3 triệu đô la Mỹ, bạn nghĩ phản ứng của Smith sẽ ra sao? Bỏ đi trong giận dữ? Không, ông vui vẻ đồng ý, lý do là vì Smith không quan tâm số tiền cụ thể ban đầu là bao nhiêu, chiến lược của ông rất rõ ràng, cho dù là bao nhiêu, chỉ cần có tiền, tôi sẽ bắt đầu làm ngay, lúc thiếu tiền, tôi sẽ xin tiếp càng đầu tư nhiều, cả ông càng không thể rút lui, bởi lúc đó chi phí chìm đã quá lớn. Chiến thuật này thường được gọi là bẫy đầu tư hoặc bị kẹt vốn. Sau khi nhận được khoản tiền đầu tư, họ chính thức bắt đầu dự án phát triển máy quang khắc thế hệ mới. Trước khi ASML ra đời, các kỹ sư của phòng thí nghiệm vật lý Philips đã từng phát triển một mẫu máy quang khắc có tên PAT 2000, nhưng đáng tiếc là không bán được chiếc nào. Tuy vậy, họ vẫn quyết định giữ truyền thống đặt tên, gọi thế hệ máy mới là PAT 2500. Thời gian phát triển chỉ có 2 năm, nên họ phải tăng tốc tối đa để theo kịp tiến độ. Đội ngũ làm việc không kể ngày đêm, mỗi tối, cứ đến 6 giờ, cả tòa nhà Philips tối om, nhưng văn phòng của ASML thì vẫn sáng đèn. Có những hôm, đèn sáng suốt cả đêm, điều này khiến cơ quan lao động Hà Lan nhiều lần gọi điện kiểm tra, lo ngại rằng họ đang vận hành một nhà máy bóc lột sức lao động. Đồng thời, CEO Gerrit Smith cũng xây dựng một quy trình quản lý dự án cực kỳ nghiêm ngặt, mỗi bước cần làm gì, cần những linh kiện gì, đều phải được ghi chi tiết vào quy trình. Điều này khiến các kỹ sư cảm thấy khó chịu, vì trước đây khi còn làm ở Philips, họ quen làm việc độc lập, không bị ai giám sát. Giờ đây, mỗi ngày phải báo cáo tiến độ, họ cảm giác như đang lãng phí thời gian. Nhưng thực tế, với một dự án phức tạp như máy quang khắc, việc phối hợp chặt chẽ và tuân thủ quy trình nghiêm ngặt là điều bắt buộc, chỉ cần một mắt xích gặp vấn đề, toàn bộ tiến độ sẽ bị chậm lại. Dù làm việc ngày đêm và thực hiện nghiêm ngặt quy trình, thời gian vẫn không đủ. Đến giữa giai đoạn phát triển, họ nhận ra rằng dù làm việc liên tục 24 giờ mỗi ngày, họ vẫn không thể hoàn thành đúng hạn. Nguồn vốn ban đầu cũng gần như cạn kiệt. Đội ngũ đối mặt với một thử thách lớn. Tiếp tục thế nào khi thời gian và tiền bạc đều không đủ? ASML muốn thuyết phục chính phủ Hà Lan tài trợ cho dự án máy quang khắc của mình, vì thế họ liên tục đến Bộ Kinh tế Hà Lan để vận động. Tuy nhiên, chính phủ cho rằng dự án này quá rủi ro và không đáng tin cậy, nên không dám đầu tư. Có thể nói, họ đã không gặp đúng thời điểm. Trong tình cảnh bế tắc, CEO Gerrit Smith nghĩ ra một cách khác. Ông chuyển sự chú ý sang triển lãm bán dẫn Tây Mỹ, sẽ diễn ra vào năm sau. Nếu ASML có thể trưng bày một chiếc máy thử nghiệm PAT 2500 tại triển lãm này, họ có thể thu hút được sự quan tâm của khách hàng và thậm chí nhận được đơn đặt hàng trước. Nhưng vấn đề là thời gian chỉ còn 7 tháng, và kể cả một chiếc máy thử nghiệm cũng không thể kịp chế tạo. Smith triệu tập tất cả các kỹ sư để bắt đầu một buổi động não. Cuối cùng, họ nghĩ ra một giải pháp khả thi. Trước đó, mẫu máy PAT 2000 mà họ phát triển không bán được. Nguyên nhân chính là do hệ thống bản di chuyển wafer sử dụng động cơ thủy lực, làm cho máy quá cồng kềnh đối với các nhà sản xuất chip. Khi các kỹ sư ở phòng thí nghiệm Philips phát triển mẫu này, họ tập trung vào nghiên cứu, không chú ý đến nhu cầu thực tế của thị trường. Sau khi ASML được thành lập, CEO Smith đã trao đổi với các khách hàng, từ đó phát hiện ra vấn đề này. Mặc dù vậy, các công nghệ khác trên PAT 2000 vẫn rất tiên tiến, đặc biệt là hệ thống căn chỉnh. Các kỹ sư đưa ra một giải pháp, sử dụng nền tảng của PAT 2000, nhưng thay thế bản di chuyển wafer từ hệ thống thủy lực sang hệ thống điện, thêm một số công nghệ mới vào máy. Sản phẩm chuyển tiếp này được đặt tên là PAT 2400, một phiên bản cải tiến nhằm đáp ứng thị trường nhanh nhất có thể. Sau 7 tháng nỗ lực không ngừng, cuối cùng họ cũng kịp thời giới thiệu PAT 2400 tại triển lãm bán dẫn Tây Mỹ năm 1985. Để tạo tiếng vang, ASML đã đặt một quảng cáo khổng lồ tại triển lãm với dòng chữ "Máy quang khắc của ASML" khiến GCA và Nikon không dám nhìn. Đối với người Hà Lan vốn nổi tiếng khiêm tốn, hành động này giống như một cú sốc xã hội ngay tại hiện trường, nhưng chính điều này đã thu hút một lượng lớn các nhà sản xuất chip đến xem, tò mò muốn biết kẻ mới nổi không biết sợ này là ai. Tại triển lãm, CEO Gerrit Smith cũng nhận được một thông tin quan trọng. Chazzy Sender, CEO của AMD, đã phàn nàn rằng hệ thống thiết bị quang khắc của Mỹ quá tệ, buộc AMD phải mua thiết bị từ Nhật Bản. Tuy nhiên, AMD lại không hề thích làm vậy. Vào những năm 1980, Nhật Bản đang phát triển mạnh mẽ trong lĩnh vực bán dẫn, khiến Mỹ một phen lao đao, không khác gì một cuộc tấn công chân châu càng lần thứ hai. Người Mỹ đầy tức tối, nhưng cũng không thể trách ai ngoài bản thân, vì họ kém hơn về công nghệ. Đây là cuộc chiến thương mại, không thể như xưa ném thêm 2 quả bom nguyên tử vào Nhật để phá hủy các nhà máy của Toshiba hay Hitachi. Khi Gerrit Smith biết được thông tin này, ông lập tức nhận ra đây là cơ hội lớn để đào chân tường. Dù Mỹ không thích Nhật vượt mặt mình, nhưng với một đối tác nghèo từ châu Âu, Mỹ lại ít cảnh giác hơn. Ngay sau đó, Smith triển khai hành động. Ông đăng quảng cáo toàn trang trên Electronic News và Semiconductor International Magazine với tiêu đề in chữ đen đậm: "Chúng tôi đã nghe lời anh, Chazzy." Máy quang khắc ASML chấp nhận thử thách về độ tin cậy từ Chazzy Sender, đảm bảo thời gian hoạt động lên tới 90%, gần gấp đôi so với tiêu chuẩn ngành hiện tại.
Cheji, anh thậm chí không cần lo lắng về động đất ở Senanderji vì những cỗ máy của chúng tôi bền bỉ đến mức không thể phá hủy. Quảng cáo này đã thành công thu hút sự chú ý của AMD. Họ mời ASML đến đàm phán. Tại buổi gặp, CEO Gegit Smith tuyên bố ASML sẵn sàng cung cấp miễn phí một chiếc Pad 2400 để AMD thử nghiệm. AMD vui vẻ nhận lời, và sau khi kiểm tra, họ dành nhiều lời khen ngợi cho máy quang khắc này. Tuy nhiên, AMD không đặt hàng ngay lập tức, mà giải thích rằng họ cần thời gian để hội đồng quản trị xem xét, vì thay đổi nhà cung cấp không phải là chuyện có thể quyết định một cách vội vàng. Sau khi ASML bắt đầu gây dựng danh tiếng quốc tế, Bộ Kinh tế Hà Lan nhận thấy tiềm năng của công ty này và quyết định cấp khoản vay 7,8 triệu đô la Mỹ. Số tiền này giống như một cơn mưa rào giữa trời hạn, giúp ASML duy trì hoạt động thêm một thời gian. Tuy nhiên, ngay khi ASML bắt đầu có chút khởi sắc, khủng hoảng lại ập đến. Mùa hè năm 1985, ngành công nghiệp bán dẫn bước vào giai đoạn suy thoái theo chu kỳ, toàn bộ thị trường đình trệ, mọi người đều trong trạng thái chờ đợi. Lúc này, AMD cũng gửi tin nhắn đến ASML rằng họ tạm thời không cần máy Pad 2400, nhưng lại bày tỏ sự hứng thú với thế hệ tiếp theo Pad 2500. AMD nhấn mạnh rằng nếu ASML phát triển được Pad 2500, họ chắc chắn sẽ mua, nhưng ngụ ý của AMD rất rõ ràng, lần sau chắc chắn mua nhé. Câu trả lời này khiến ASML rơi vào tình thế vô cùng khó khăn, vì họ không chắc mình có thể trụ được đến lần sau hay không. CEO Gegit Smith lúc này lại nghĩ ra một kế hoạch khác. Ông nhận ra rằng, mặc dù Philips không hứng thú với việc sản xuất máy quang khắc, nhưng họ lại rất quan tâm đến chip bán dẫn. Để không bị Mỹ và Nhật Bản bỏ xa trong lĩnh vực này, Philips và Siemens đang hợp tác phát triển dự án chip bộ nhớ. Nếu ASML có thể bán được máy quang khắc cho dự án này, đó sẽ là khách hàng đầu tiên của họ. Gegit Smith lập tức liên hệ với người phụ trách dự án này, nhưng ông ta từ chối mở cửa sau chỉ vì cùng thuộc tập đoàn Philips. Người phụ trách thẳng thắn tuyên bố rằng họ không quan tâm đến Pad 2400, vì đây chỉ là sản phẩm quá độ. Họ chỉ đồng ý mua Pad 2500 và yêu cầu máy phải được bàn giao trước ngày 1 tháng 4 năm 1986. Nếu không giao kịp, họ sẽ chuyển sang sử dụng thiết bị của Nikon. Lý do là vì dự án chip bộ nhớ này là dự án trọng điểm của Philips và Siemens, không thể để một dự án nhỏ như ASML làm chậm tiến độ. Tình huống này rất phổ biến ở các tập đoàn lớn, nơi các bộ phận không nhất thiết phải hỗ trợ lẫn nhau, vì mỗi nhóm chỉ quan tâm đến thành công của dự án mà họ chịu trách nhiệm, trừ khi có sự can thiệp trực tiếp từ lãnh đạo cấp cao. Các phòng ban thường hoạt động tách biệt. Dù bị dồn vào thế khó, CEO Gegit Smith vẫn cắn răng đồng ý với yêu cầu này, bởi ông hiểu rằng đây là cơ hội duy nhất của họ. Vì vậy, ASML quay lại làm việc ngày đêm tăng ca, gấp rút hoàn thành chiếc Pad 2500. Thực ra, giai đoạn suy thoái kinh tế và khủng hoảng trong ngành công nghiệp chip lúc bấy giờ lại vô tình mang đến cho ASML thời gian quý giá để thở. Nếu khi đó thị trường chip đang bùng nổ, nhu cầu tăng cao, ASML sẽ không có đủ năng lực sản xuất thế hệ sản phẩm tiếp theo, và như vậy, họ sẽ càng bị bỏ lại phía sau so với các nhà sản xuất máy quang khắc khác. Sau hơn nửa năm nỗ lực điên cuồng, ngày 7 tháng 5 năm 1986, chiếc Pad 2500 đầu tiên chính thức ra đời tại triển lãm bán dẫn Tây Mỹ năm đó. Pad 2500 đã trở thành tâm điểm chú ý, thu hút ánh nhìn của nhiều nhà sản xuất chip. Lần này, AMD cuối cùng đã nói Z. Từ đây, ASML mới chính thức bước chân vào thị trường máy quang khắc, bắt đầu được các đối thủ trong ngành để mắt đến. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là ASML đã có thể nằm im hưởng lợi. Khi bước vào thị trường, họ phát hiện ra rằng đây là một chiến trường tàn khốc, nơi các ông lớn đều đang điên cuồng cạnh tranh. Còn ASML, với vị thế một tân binh, vừa mới cầm được vũ khí, liệu họ đã sẵn sàng chiến đấu chưa? Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ tìm hiểu tại sao một vụ hỏa hoạn tại TSMC lại cứu sống ASML. ASML làm thế nào để giành được hợp đồng từ tay Samsung sau nhiều lần bị họ làm bẽ mặt? Vì sao ngành công nghiệp bán dẫn của Mỹ lại bị Nhật Bản đánh bại thảm hại? ASML đã làm thế nào để lật đổ các tập đoàn Nhật Bản và từng bước tiến lên ngôi vị ông vua của thế giới quang khắc? Tất cả những câu chuyện hấp dẫn này sẽ được bật mí trong phần sau. Nếu bạn thích series này, đừng quên một like, một subscribe để ủng hộ kênh nhé.